Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau 7 ngày lo hậu sự cho Tôn Lão Bá, Ngô Dục đã cùng Tư Đồ Minh Lãng đặt ra hẹn ước 1 năm, ngày hắn hết thời gian cấm túc, cả hai sẽ có một cuộc chiến sinh tử. Rất nhanh, hắn bị đưa đến một đỉnh núi tối tăm, không khí đặc quánh mùi tuyệt vọng. Tại đây, trưởng giáo Phong Tuyết Nhai đã cho hắn một hy vọng. Ông tuyên bố, 1 năm sau, đánh bại Tư Đồ Minh Lãng, người sẽ là đệ tử thứ 5 của ta. Trái tim Ngô Dục như muốn nổ tung, từ một kẻ tù tội, hắn bỗng thấy cánh cửa vận mệnh hé mở. Nếu thành công, hắn có thể chính thức đứng ngang hàng với Tô Nhan Ly sư tỷ ở trong tông môn. Vậy là những ngày tiếp theo sống tại địa ngục không phải là xiềng xích, mà là thời gian quý báu để hắn lột xác. Trong khi Ngô Dục miệt mài khổ luyện, thì ở bên ngoài, trưởng giáo cùng Tô Nhan Ly cũng âm thầm quan sát. Ông lên tiếng thừa nhận, nó đã có cơ duyên vượt xa tưởng tượng, tâm tính lại kiên định, đây là duyên phận. Thời gian cứ thế trôi qua, một ngày đẹp trời, Minh Thiên Phong rung động, mây mù quận xoáy, dị tượng kinh thiên, Tư Đồ Minh Lãng, kẻ thù truyền kiếp của Ngô Dục đã một bước lên mây, chính thức đặt chân vào hàng ngũ tiên nhân. Lời thách đấu 1 năm của Ngô Dục giờ đây chẳng khác nào trò cười cho thiên hạ, ai ai cũng mỉa mai, chờ xem kẻ cuồng vọng kia sẽ thê thảm thế nào khi ra tù. Sự ưu tú của Tư Đồ Minh Lãng đã hấp dẫn Hộ giáo Chí Tôn. Người này là một tiên nhân kim đan, nàng đã tuyên bố thu nhận gã ta làm đệ tử thứ 5. Đây như một động thái thách thức trắng trợn Phong Tuyết Nhai. Trở lại phía Ngô Dục, giờ đây kim cương bất hoại thân thể được hắn đẩy lên giới hạn mới. Sức mạnh hiện tại có thể vượt xa tầng 6 thông thường, đủ sức đối đầu với cả cường giả tầng 8. Nhưng Ngô Dục không dừng lại, hắn tiếp tục công phá tầng 7, mang tên Quan Tưởng Tâm Viên. Trong thế giới tinh thần, một hình ảnh hầu vương cái thế, đầu đội kim cô, mình khoác hoàng kim giáp, chân đi bộ vân lý, tay cầm như ý kim cô bổng, ngạo nghễ giữa trời đất hiện lên. Hình ảnh bá đạo ấy suýt nữa làm thần hồn hắn vỡ nát, nhưng với mối thù gia tộc, với khát khao sống sót, Ngô Dục nghiến răng chịu đựng, Quan Tưởng hết lần này đến lần khác. Gần 200 ngày trôi qua, tâm viên hoàn toàn thành hình trong tâm thức Ngô Dục, thần hồn hắn đột xác, sức mạnh tương đương 1.500 mã lực, so với kẻ địch khoảng cách đã không còn xa vời. Cuối cùng, 1 năm đằng đẵng kết thúc, cánh cửa ngục mở toang, Tô Nhan Ly đã đợi sẵn chào đón hắn, nàng tặng Ngô Dục cuốn bí kíp cực phẩm Kim Diễm Đồ Long Quyết, rồi vội vã rời đi bế quan. Lát sau, Ngô Dục đến Vọng Thiên Đài, chưa kịp định thần thì một bóng áo xanh đã lao tới. Thanh Mang, cô bé năm xưa, nay đã là thiếu nữ xinh đẹp, sở hữu sức mạnh gen thể tầng 8, vẻ mặt nàng vừa mừng vừa giận quát: "Ngươi cho ta leo cây cả năm trời, hôm nay phải đấu một trận." Lời còn chưa dứt, kiếm đã tuốt vỏ. Ngô Dục hiểu ra, cô bé này không chỉ muốn tỉ thí mà còn muốn lấy lại danh dự cho hắn trước những lời xì xào khinh miệt xung quanh, và không tốn quá nhiều sức, Thanh Mang đã bị đánh bại trước sự kinh ngạc của toàn bộ mọi người. Chính Thanh Mang cũng ngơ ngác, nhưng rồi chợt hiểu ra, trong lòng nàng trào dâng một niềm vui khó tả. Tuy nhiên, màn kịch hay chỉ mới bắt đầu. Giữa đám đông, một gã to con tên Dụ Hoài Sơn bước ra muốn chiếm spotlight. Tên gia hỏa này bình thường rất hay gạ gẫm Thanh Mang. Lần này gã ta thấy Thanh Mang bị Ngô Dục đánh bại, liền ảo tưởng sức mạnh mà đứng ra khẳng định chủ quyền. Thanh Mang bị những lời lẽ bẩn thỉu xúc phạm, tức đến đỏ hoe mắt. Nàng định xông lên xé nát miệng cho tên kia một bài học, thì Ngô Dục cản lại. Lần này, hắn sẽ thay nàng trút giận. Chỉ trong nháy mắt, thân hình Ngô Dục như tia chớp phóng đi, trấn yêu kiếm trong tay hắn bỗng rực lên ngọn lửa vàng. Một bước tiến ra 10 trượng, thần lực 1.500 mã lực dồn vào một kiếm, bổ thẳng xuống đầu Dụ Hoài Sơn. Vọng Thiên Đài rung chuyển, đám đông kinh hãi, không ai ngờ Ngô Dục lại ra tay quyết liệt và tàn nhẫn đến vậy. Dụ Hoài Sơn vẫn đang cười cợt, lập tức mặt biến sắc, vội vàng rút kiếm đón đỡ. Gã ta đã là gen thể tầng 9 nên tự tin lắm, có điều lần này niềm tin của gã đã bị đánh nát. Khoảnh khắc hai đoàn công kích va chạm, một tiếng kim loại vỡ chói tai vang lên, thanh kiếm của Dụ Hoài Sơn trước sức mạnh kinh hoàng của Ngô Dục đã gãy làm đôi. Dụ Hoài Sơn đau đớn rú lên, ngã quỵ xuống đất. Đúng như lời Thanh Mang nói, Ngô Dục đã xé rách miệng hắn, không cho kẻ địch kịp hoàn hồn. Ngô Dục tung một cước đạp hắn nằm sõng xoài, mũi chân yêu kiếm lạnh lẽo kề sát yết hầu đối phương, rồi lớn tiếng nói: "Thanh Mang là bằng hữu của ta, ngươi còn dám ăn nói hàm hồ, lần sau gặp lại ta cũng là lần cuối ngươi nhìn thấy ánh mặt trời." Nghe vậy, Dụ Hoài Sơn run rẩy sợ hãi, lũ đàn em của gã ta thấy đại ca rèn thể tầng 9 còn không đỡ nổi một chiêu, cũng liền tái mặt. Giờ đây, chúng mới thấm thía vì sao Ngô Dục có thể đủ sát 5 mạng trên Minh Thiên Phong, vì sao trưởng giáo Chí Tôn phải đích thân ra mặt bảo vệ hắn. Dáng vẻ của Ngô Dục trong mắt chúng bỗng trở nên đáng sợ khôn cùng. Hoàng hôn buông xuống, núi tiên chìm trong vẻ đẹp huyền ảo, Ngô Dục tiễn Thanh Mang về. Hắn biết màn thị uy hôm nay chắc chắn đã đến tai Tư Đồ Minh Lãng và cả trưởng giáo Chí Tôn, nhưng trong lòng hắn không một chút sợ hãi. Hắn thậm chí còn mong chờ giây phút đánh bại Tư Đồ Minh Lãng để cả Thông Thiên kiếm phái phải chấn động, để hắn đường chính trở thành đệ tử thứ 5 của trưởng giáo. Trước khi hoàng hôn tắt nắng, Ngô Dục đã đi đến trước mộ của Tôn Bá, hắn quỳ xuống rót một chén rượu rồi thì thầm nói: "1 năm trôi qua rồi, con đã trở về với bá đây." Đến đây thì cũng hết tập 6 Thôn Thiên Ký. Nếu thấy hay, hãy ấn like và đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để ủng hộ mình nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.